Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Thịt ba rọi kho lúc nào cũng ngon, nhưng ăn nhiều thì lại dễ ngán. Có nhiều cách biến tấu để kết hợp thịt kho cùng với các nguyên liệu khác rất lạ và ngon vô cùng, như là thịt kho dưa chua, thịt kho măng. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ thực hiện món thịt kho chuối nha. Rất ngon mà nguyên liệu lại dễ tìm nữa. Từng miếng chuối xanh bùi mềm, dẻo thơm, thấm sâu sốt kho sẽ giúp nồi thịt kho chuối của chúng ta mang hương vị hấp dẫn rất riêng. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn tham khảo thêm những nguyên liệu cần chuẩn bị ngay sau đây. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Hôm nay thì mình sử dụng thịt ba rọi để kho nè. Thịt này đã được rửa với muối và giấm sạch sẽ rồi đó. Bây giờ mình sẽ cắt ra luôn ha các bạn. Mình cắt thành từng miếng vừa ăn, có độ dày khoảng 5 đến 6 mm như thế này. Kho với chuối xanh thì mình chọn thịt nó có mỡ một chút, sẽ béo ngon hơn. Ngoài thịt ba rọi ra thì các bạn có thể chọn thịt vai hoặc thịt nách cũng mềm và ngon lắm. Cắt xong thì mình cho vào thố ướp luôn nè. Tiếp theo thì mình cắt nhỏ một ít lá để rắc lên thành phẩm cho thơm. Hành tím và tỏi thì mình cắt sơ, cho vô máy xay cho nhanh ha. Với 500 g thịt, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh hành tỏi băm, 1,5 muỗng cà phê bột nêm, 2/3 muỗng canh đường, mình dùng ở đây là đường thốt nốt đó các bạn, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột ngọt, bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh nước màu đường. Bạn nào muốn tham khảo cách thắng nước màu thì mình có để link bên dưới phần mô tả của video nha. Trộn đều lên và để 15 phút cho thịt ngấm gia vị. Mình sơ chế phần chuối này nha các bạn. Chuối dùng để kho thì hôm nay mình chọn là chuối sứ. Các bạn nên chọn chuối đã già nhưng chưa chín nha. Ngoài vỏ còn xanh và khi bóp vào chuối nó phải cứng như vậy kho mới ngon nha. Khi mua thì các bạn lựa nải còn xanh và cứng là được. Trước khi bào vỏ thì mình chuẩn bị một thau nước, cho vào 1 muỗng cà phê muối, vắt vào đây 2/3 trái chanh, hòa tan. Mình tước bỏ vỏ bên ngoài, hoặc các bạn dùng dao bào sơ, chỉ bỏ phần vỏ xanh thôi nha. Đừng bào phạm sâu vào phần thịt chuối ha các bạn. Mình vẫn giữ cái vỏ dày này vì phần này ăn giòn giòn rất là ngon. Bào vỏ xong thì các bạn cho ngay vào thau nước có pha chanh muối để ngâm chuối ha. Vốn dĩ chuối xanh có rất là nhiều mủ, mình sơ chế kỹ chuối sẽ không bị đen, giúp thành phẩm sẽ ngon hơn đó các bạn. Ngoài chuối sứ ra thì các bạn cũng có thể chọn kho với các loại chuối khác như là chuối Simon, chuối già, chuối sáp vân vân. Lưu ý là nhớ đừng chọn chuối quá non, khi kho sẽ không có độ dẻo bùi. Cũng không nên chọn chuối chín mềm sẽ bị nhão không ngon nha các bạn. Tiếp theo thì mình cắt dọc chuối ra thành từng miếng nhỏ vừa ăn. Mỗi trái thì mình cắt làm tư như thế này ha. Các bạn có thể cắt khoanh tròn hay là khoanh xéo tùy thích nha. Và các bạn nên cắt có độ dày một chút, khi ăn sẽ bùi hơn đó các bạn. Cắt xong thì các bạn bỏ trở lại thau nước này luôn ha. Và mình ngâm ở đây 10 phút để chuối ra hết mủ. Quay lại với chuối xanh, mình vớt ra rổ cho ráo nước nè. Và bây giờ mình sẽ xào sơ cho chuối được thơm hơn ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho vào 1 muỗng cà phê hành tỏi băm, phi lên cho thơm. Khi thấy hơi vàng thơm thì mình cho chuối vào, xào đều lên. Và mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm. Mình nêm cho chuối nó thấm sơ thôi nha. Và mình xào từ 3 đến 4 phút rồi tắt bếp. Thịt sau khi đã ướp được 15 phút, mình tiến hành kho luôn nè. Cho vào nồi 1 muỗng canh dầu. Cho hết phần hành tỏi còn lại vào. Phi lên cho hơi vàng thơm và nhanh tay cho thịt vào.
xào đều lên. Khi thấy thịt đã săn lại như thế này thì mình cho vào 400ml nước dừa, 300ml nước lọc, nấu cho sôi lên và các bạn nhớ hớt bọt nha. Sau đó đậy nắp lại cho thịt nhanh mềm và mình nấu với lửa vừa nha các bạn. Sau 15 phút mở nắp và bây giờ mình nêm gia vị thêm gồm có nửa muỗng cà phê muối cho đậm đà nè, thêm 2 muỗng canh nước mắm nữa. Vì sử dụng nước dừa cho nên mình không nêm đường nữa nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho chuối đã xào vào. Trộn đều lên. Và đậy nắp lại cho chuối chín và ngấm nước kho. 15 phút sau thì các bạn mở nắp ra. Lúc này thì thịt cũng đã lên màu nâu đỏ và chuối cũng đã chín nhưng chưa mềm lắm đâu. Mình nếm thử nha. Theo mình rất là vừa ăn, tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Cho vài trái ớt vào cho thêm màu sắc nè. Bạn nào thích cay thì mình cắt ớt ra nha. Bây giờ mình không cần đầy nắp nữa và tiếp tục kho. Hạ lửa nhỏ và rim cho nước kho từ từ sắc lại. Lượng nước kho còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được. Tuy nhiên nếu thích rặt hơn, các bạn có thể kho thêm một chút nữa nha. Với liều lượng thịt, chuối cũng như gia vị như vậy là vừa đủ rồi đó. Thời gian kho khoảng 45 đến 50 phút đó các bạn. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp và cho thêm chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm ha. Mình đã hoàn thành xong món thịt kho chuối xanh, đơn giản nhưng ngon lắm đó nha. Mình cho ra đĩa và dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt ba rọi mềm, thơm, thấm vị đậm đà. Chuối xanh sau khi đã nấu chín cùng với thịt thì vị chát biến mất. Thế vào đó là độ bùi dẻo, thấm nước thịt kho, vừa vặn, hòa quyện cùng với chút béo béo của thịt ba rọi, làm cho từng miếng chuối có độ thơm ngon đặc biệt, có thể ăn nhiều vẫn không gây ngán. Thịt ba rọi khi kết hợp cùng với chuối xanh trở nên một món kho rất ngon lạ miệng và vô cùng đưa cơm. Nước kho rặt vừa phải, độ mặn ngọt vừa vặn, chứ không bị quá mặn đâu nha. Chan vào cơm hay chấm rau ăn cũng ngon hết ý luôn. Chúc các bạn có bữa cơm thật ngon miệng với món chuối kho đơn giản này nha. Nếu yêu thích kênh, cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng làm. Nhớ đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới nhất của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.